Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh bò nướng với cái khuôn bánh bông lan nè. Theo cái kiểu truyền thống, bánh bò thì xốp mềm, thơm phức luôn. Nướng cũng dễ lắm các bạn, mà nhanh gọn lẹ, không có cần dùng đến lò nướng. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh bò nướng ngon cho cả nhà thưởng thức luôn ha. Trước hết là mình chuẩn bị ở đây 50g bột năng nha, là tương đương khoảng 5 muỗng canh dung á. Bên đây là 250g bột gạo, hai loại là 300g. Thêm 400ml nước cốt dừa nha, nước cốt nhất các bạn dắt hơi nhiều dượng chút cho nó ngon. Nửa chén đường 150g. Thêm chút xíu muối để bánh đậm đà nè. Một muỗng cà phê men khô là khoảng 4g nha. Các bạn bấm vào góc trái video mua ủng hộ mình. Rồi cho 250g bột gạo vào thao, 250g bột năng, 150g đường cắt nhuyễn nha cho dễ trộn. Thêm chút muối nữa nè. Một muỗng cà phê men khô, men ngọt làm bánh mì. Trộn đều tất cả lên trước một cái nha. Ở trong kênh mình có bán các loại bột cũng như là dụng cụ làm bánh, đồ dùng gia dụng, thì các bạn bấm vào góc trái video mua ủng hộ mình nha. Hoặc là bấm vào chữ xem thêm phần mô tả video đó. 400ml nước cốt dừa mình cũng cho vào hết luôn ha. Nếu các bạn không thích độ béo của nước cốt dừa thì mình thay bằng sữa tươi mà không đường á. Bánh cũng ngon nữa. Nhưng mà đừng có chọn cái loại có đường nó sẽ không bằng. Cái vị béo của sữa không đường nó nhiều hơn mà nó thơm hơn. Trộn đều tất cả lên ha. Phần bánh bò xốp thì mình không cần phải động tay vào để nhồi bột đâu. Mình chỉ cần trộn đều thôi à. Bột lúc này nó sẽ tan mịn ra và nó có cái dạng lỏng lỏng chứ nó không quá đặc. Thì vậy là được rồi. Đậy kín lại ủ 2 tiếng đồng hồ cho nó nở. Sau 2 tiếng ủ bột thì mình có đem phơi nắng á. Lúc này thì thau bột của mình nó nở lên gấp đôi luôn và nó xốp nhiều dữ lắm. Các bạn sẽ thấy nó xốp và nó xuất hiện nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ. Nếu mà các bạn ủ không được vậy á là bột của mình nó bị chai. Cũng có thể là do men nó hết hoạt động, hoặc là thời gian các bạn ủ chưa có tới. Rồi bây giờ mình sẽ đánh đều để cho những cái bong bóng này nó bể đi, để cho cái bánh nó mịn. Hôm nay mình dùng là cái khuôn bánh bông lan chống dính bằng gang nè. Các bạn bấm vào góc trái video mua ủng hộ mình ha. Trước hết đó là các bạn làm nóng cái khuôn ở mức lửa thấp nhất. Rồi cái mình quét sơn lớp dầu lần đầu tiên thôi. Rồi những cái bánh thứ hai, thứ ba là mình không cần phải quét dầu nữa. Đầu tiên là mình sẽ gót một lớp bột ở bên dưới khoảng nửa cái khuôn bánh. Sau đó thì mình hãy gót tiếp, chứ các bạn đừng có gót một lần là bánh nó chín không đều. Đây là cái bánh bò mình nguyên ổ. Mình tráng luôn cái phần bột ở bên trên, nên là gót ở bên dưới trước. Sau đó thì bắt đầu tới xung quanh là các bạn đã tán bột nó ra. Mình cho bột ít thôi ha, đừng có nhiều quá, nó dày một chút nó còn nở lên nữa đó. Mình cứ rưới nhẹ nhẹ vậy nè, đều xung quanh rồi cái tán nó ra, cho cái phần bột này nó mỏng ra thêm một lớp nữa. Bánh nó còn nở thì các bạn nhớ trừ hao. Đậy nắp lại cho bánh nó chín kỹ. Cái nắp này nếu mà các bạn thích ở bên trên nó vàng thì mình để thêm vài cái cục than đốt nóng lên. Nhớ để mức lửa thấp. Trong thời gian nướng thì nhớ kiểm tra ha, khoảng vài phút thôi là bánh của mình nó chín nè. Chứ đừng có để lâu, tại vì cái khuôn này nó chịu nhiệt cũng tốt lắm á. Nóng xung quanh là bắt đầu nó chín vàng đều à. Bánh của mình vàng thơm vừa mắt thì hãy lấy nó ra. Nó nở lên trên nè các bạn. Nó trắng và nó xốp ngon quá chừng luôn. Sẽ lấy ra rồi cái mình nướng tiếp những cái khuôn còn lại. Nướng đến khi nào hết bột. Và nhớ đầu tiên là mình phải gót nửa cái khuôn trước. Sau đó thì hãy gót xung quanh cái miệng khuôn và xung quanh cái thành khuôn. Đó, nó sủi bọt lên nè các bạn. Bột mà xốp thì nướng ra cái bánh nó sẽ xốp. Và cái cách làm bột này dù là bánh nướng hay bánh hấp gì các bạn làm nó vẫn xốp ngon nha. Nó không cứng đâu. Thơm phức luôn rồi nè. Cái mùi nước cốt dừa á. Đậy nắp lại để lửa thiệt là nhỏ nha. Để lửa cao quá và nhớ kiểm tra bánh. Wow, ngon quá các bạn. Mình để mức lửa thấp. Bếp ga hay là bếp điện gì các bạn cũng nướng được nha. Nhưng mà nhớ chỉnh lửa thấp nhất luôn. Hoặc là bếp than. Bánh nở vung cao và xốp xọp à. Vàng ươm đẹp mắt luôn. Muốn cho cái bánh nó giòn ngon thì các bạn nướng
nó vàng nhiều một chút nha. Còn muốn cho cái bánh của mình nó xốp mềm thì mình nướng vừa thôi, vậy là bên trong nó rất là xốp. Cái viền thì nó vẫn giòn nhưng mà không có giòn rụm, còn nướng vàng một chút thì cái viền nó giòn rụm luôn á, giống như là mình làm cái bánh tráng kẹp vậy đó. Nướng xong thì mình sẽ lấy bánh ra nha. Bánh của mình ngon lắm các bạn, cầm lên nó mềm xốp và nó thơm phức à. Thì tổng lượng bột này là mình làm được khoảng 4 cái bánh. Bánh của mình rất là ngon luôn, thơm phức luôn. Mình còn dư được những cái bánh nhỏ nhỏ nè, không có được một khuôn nên là mình đổ riêng từng bánh luôn, cái nào cũng xốp hết. Mình dùng bột gạo lọc, cái loại mịn hay là loại hạt gì cũng được luôn, thì mình thấy bánh vẫn ngon nha. Độ ngọt là đậm đà luôn á. Bánh nướng vàng nó có cái mùi thơm từ bánh nướng á, nó sẽ thơm hơn, ngon hơn bánh hấp. Nhưng mà các bạn không có thích nướng thì vẫn cũng có thể hấp luôn, kiểu nào cũng ngon hết. Bánh này là mình nhận được yêu cầu nè, nhưng mà hổng gà chưa có làm, hôm nay mới thực hiện. Thì cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh, và nếu như có góp ý yêu cầu thêm món gì thì cứ để ở phần bình luận bên dưới nha. Mình sẽ trả lời và làm theo các yêu cầu của bạn. Cái nào cũng hấp dẫn hết nha, cầm lên nó mềm mềm xốp xốp cái tay á. Có nước cốt dừa thì mình thấy nó ngon hơn là sữa tươi. Và nước, ngoài nước cốt dừa thì các bạn dùng nước dừa tươi cũng ngon nữa nha, nó thơm á. Mình làm bằng men ngọt, không có cần kích hoạt nên là mình thấy cũng rất là nhanh. Các bạn làm men lạc thì thời gian ủ nó sẽ gấp đôi cái men ngọt này nha, nên là mình cũng chú ý chút xíu. Bánh để nguội thì nó mềm hơn so với lúc mà mình mới nướng, và kiểu nào cũng ngon, để qua ngày hôm sau cũng ngon luôn ha. Nhìn cái bánh nè, giống y như cái bánh bông lan vậy đó, cái cưng với chừng luôn nè, nhưng mà nó xốp mềm và nó thơm cái mùi nước cốt dừa. Còn bánh bông lan thì các bạn cầm lên nó sẽ thơm cái mùi vani. Bên trong rất là xốp, trắng tinh, béo ngậy luôn. Độ ngọt là đậm đà luôn á. Nếu mà bạn nào thích ít ngọt thì giảm lượng đường lại, không có ảnh hưởng gì đến công thức bánh hết. Mình thấy làm bánh thì phải có béo có ngọt ăn nó mới ngon. Các bạn làm thì mình cũng đâu có ăn nhiều đâu nên không có sợ ha. Bánh ngọt mà ăn nhiều quá cũng ngán lắm nên là không có sợ nạp vào cơ thể cái lượng đường nhiều đâu. Mình chia sẻ rất là nhiều cái công thức làm bánh bò, thì nếu các bạn thích công thức nào có thể bấm vào bánh bò Alo Trà Vinh là xem được liền ha. Chọn và xem. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.